Chào các bạn. Đây là 3 hũ cải chua mình làm được khoảng 2 ngày rồi thì bữa nay đã ăn được rồi ha. Mình làm để ăn Tết, nhưng mà cái cải này đó mình thường làm để trong tủ lạnh thì mình cứ ăn dần 5-6 tháng cũng không bị hư hết các bạn. Rất là ngon, giòn ngon luôn. Các bạn coi em nè. Rất là ngon ha. Thì mình sẽ thử cho các bạn xem. Các bạn thấy không, khi mà mình mở cái hũ cải chua ra mà mình thấy cái nước nó vẫn trong, không có bị nhớt là coi như mình đã thành công rồi ha. Mà vẫn giữ được cái màu rất là đẹp ha các bạn. Thấy giòn không? Cái này thì mình đã để bên ngoài được 2 ngày rồi thì bây giờ nó rất là vừa ăn, cho nên mình sẽ mang để vào trong tủ lạnh ha. Độ khoảng 5-6 tháng mình cứ ăn như vậy không có bị hư nữa các bạn. Mình thử ha, miếng cải chua của mình. Rất là vừa ăn, mặn mặn, ngọt ngọt, và có vị chua. Và đặc biệt đó là nó không có còn vị hăng của cải, rất là giòn luôn nha các bạn. Và sau đây xin mời các bạn xem cách mình chia sẻ làm cải chua nha. Đây là những nguyên liệu mình chuẩn bị để làm cải chua bữa nay các bạn. Thì đây mình có 3 kg cải xà xậy, mà mình mua loại cái nòng lớn, chắc và cây lớn lắm à. Thì cái này mình đã rửa sạch rồi, mình cắt bớt lá và để ráo ha, hơi héo một chút thì mình làm sẽ ngon hơn. Thì nguyên liệu đi kèm nữa thì mình có một ít củ hành tím, một củ tỏi và một ít ớt hiểm để mình sẽ ngâm chung với cải chua các bạn. Và nước để mà mình ngâm cải chua thì mình dùng là 50ml muối, 150ml giấm ha. Giấm này là giấm nuôi đó các bạn. Và 2 cup đường. Và mình chuẩn bị 2 cái hũ thủy tinh để ngâm cải chua nha. Và bây giờ mình bắt tay vào làm. Và bây giờ thì ớt thì mình lặt cái cùi ha các bạn. Mình đừng có cắt ra ha. Tại vì nếu mình cắt ra thì nó rất là cay. Để như thế này thì nó có cái vị the the là được rồi. Hành tím thì mình lọt vỏ ha. Nếu mà mình có loại hành tím mà loại củ nhỏ thì càng tốt các bạn. Nhưng mà hôm bữa mình mua thì không có cái loại nhỏ, chỉ có loại bự này thôi. Bây giờ thì mình lọc tỏi luôn ha. Dạ, mình đã lọc được một dĩa củ hành, tỏi và ớt ha. Thì bây giờ mình bắt đầu cắt cải nha các bạn. Cải này mình rửa rồi nên mình cắt ra từng bẹ ha. Và cái gốc này thì mình cắt bớt cái gốc. Cái nòng thì mình chẻ làm 2 cái này ha, cho nó thấm cái nước. Và bây giờ mình bắt một cái chảo nước sôi lên để chuẩn bị trụng cải ha các bạn. Và bên đây thì mình đang chuẩn bị một cái thau, mình bỏ nước và nước đá vào để chuẩn bị khi nào mình trụng cải xong mình sẽ bỏ vào đây mình ngâm ha. Bây giờ thì mình bắt đầu trụng cải ha. Thường thì mình sẽ trụng cái gốc của cải trước, độ khoảng vài giây rồi mình nhúng luôn cái lá vào, xong mình cho nó ráo ha. Và mình sẽ bỏ bên cái thau nước lạnh của mình, và cứ tiếp tục như vậy ha các bạn. Nước lạnh ha, có nước đá cho nó lạnh nhanh đặng nó giòn cái cải và xanh, giữ được độ xanh ha các bạn. Bây giờ thì mình nó đã nguội đó, mình thì vớt ra cái rổ cho để ráo nha. Cái cải nãy mình trụng bây giờ mình để ráo, bây giờ mình cắt ra các bạn.
Thì ở đây mình thường á, mình làm mình cắt nhỏ như thế này, đằng khi mình ăn cái mình gấp mình ăn liền, nó cũng rất là tiện dụng và lại nó không có chiếm chỗ trong cái hũ của mình nữa ha. Cải mình đã cắt xong rồi các bạn, mình bỏ hành tím với ớt với lại tỏi mình vào mình trộn chung ha. Rồi bây giờ thì mình bắt cái nồi, mình bỏ 1,5 lít nước lên, mình nấu sôi rồi ha các bạn. Thì mình bỏ 100 ml giấm, 2 khắp đường ha, và 50 ml muối. Mình nấu sôi ha, và mình khuấy đều cho nó tan. Ngâm cải chua thì mình phải cần nấu cái nước này cho thật là sôi và tan đều ha các bạn. Cái hỗn hợp của mình đã sôi ha, thì mình tắt lửa ha các bạn. Thì mình xin nhắc lại, thì mình dùng 1,5 lít nước, 150 ml giấm, 50 ml muối và 2 khắp đường cho 3 kg cải nha các bạn. Thì bây giờ mình nhắc xuống để cho thiệt là nguội nha. Bây giờ thì mình nhận cải vào hũ nha các bạn. Các bạn nhớ nhận cho nó chặt vào nhé. Mình để những cái trái ớt và tỏi bên ngoài cho nó đẹp. Thì vì cái nước ngâm đó nó có muối đó các bạn, cho nên nó sẽ bị xìu xuống, cho nên các bạn làm đầy một chút xíu cũng không sao ha. Bây giờ thì cái nước này nó đã nguội rồi các bạn, thì mình sẽ đổ vào trong cái hũ cải của mình nha. Và mình đổ cho nó ngập luôn nha các bạn. Xong ha, mình đã xong 2 hũ cải nè các bạn. Coi vậy lúc nay mình đã hoàn tất được 2 hũ cải chua để dành ăn Tết các bạn. Thì cải chua này khi mà mình mới làm đó thì mình để bên ngoài ha, độ khoảng 2 ngày thì mình mới ăn được. Mà khi ăn được rồi thì các bạn bỏ vào ngăn mát tủ lạnh thì có thể giữ được 4-5 tháng, ăn vẫn giòn ngon nha các bạn, vẫn không có bị hư đâu ha. Thôi xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video của vợ chồng mình. Nếu các bạn thích xin bấm like, đăng ký và chia sẻ để xem những video kế tiếp nha các bạn. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại. Bye bye.